Đờ anh đanh sắc đánh, vờ ân vân huyền vần đánh vần. Ai chà chà, Bin đánh vần tiếng Việt giỏi quá nhở. Nhưng mà cô đố Bin được từ này nhá. Ôi thôi, từ gì mà khó thế này? À, con đọc được từ này đấy cô. Thế á? Từ này đọc là pronunciation. Wow! Wow, con chưa từ điển từ này rồi hả? Không ạ, bởi vì con đã từng học đánh vần tiếng Anh. Yeah! Vậy thì đánh vần tiếng Anh là gì nhỉ? Cùng mình đi tìm hiểu qua video này nhé. Let's go! Thực ra thì đánh vần tiếng Anh là một hệ thống các quy tắc giúp người học có thể tự giải thích và viết được phiên âm của từ tiếng Anh. Từ đó dần dần tự tin phát âm chính xác mà không cần bắt chước thầy cô hay cũng không cần mất công tra từ điển từng từ một. Cùng mình ghé qua một chút với lớp học của thầy Huy và cùng xem các bạn học sinh giải thích cách viết phiên âm như thế nào nhé. Chính xác, bởi vì nó có nhấn dấu âm không anh? Chính xác. Tiếp theo nào, và âm A không nhấn dấu âm cũng đọc thành chính xác, đọc lại nào con. Material. Rồi, material, đúng chưa? Chắc hẳn mọi người cũng biết một vấn đề về cách học tiếng Anh truyền thống ở Việt Nam là học sinh phần lớn ngồi thụ động, lắng nghe thầy cô giảng một loạt về ngữ pháp và từ vựng. Nhưng ít khi được thực hành và cũng chẳng có ai giải thích tại sao từ này lại đọc như thế kia. Rồi. Cô ơi, sao thế? Cô ơi, sao từ này đọc là maple mà không phải maple à cô? Thì cái âm A này đọc là âm A thôi, trong từ điển nó như vậy mà. Nhưng mà bọn con đi thi có được dùng từ điển đâu. Thì bây giờ cái việc của con không được dùng từ điển thì con phải nhớ chứ đâu có cách gì đâu. Thế là dẫn đến tình trạng học vẹt mau quên, rồi tự ti không dám giao tiếp vì vừa phát âm sai vừa nghe chẳng hiểu người ta nói gì. Điều này thì chia sẻ kinh nghiệm và lời khuyên chân thành từ một người vừa có nền tảng lại vừa đi dạy tiếng Anh như mình nha. Thường thì mình thấy rất nhiều người học xác định chưa đúng hướng nên cứ vội vàng học nhồi thật nhiều từ vựng, cấu trúc cao siêu hay là gấp gáp muốn giao tiếp tự nhiên như người bản xứ luôn. Nhưng mà chắc hẳn các bạn cũng biết là việc học ngoại ngữ thì đòi hỏi sự kiên trì, bền bỉ và nỗ lực hàng ngày, chứ không phải là đặt mục tiêu ngày 1, ngày 2 là đạt được luôn, đúng không nào? Vậy nên mình thực sự hy vọng mọi người hãy xác định rõ được nền tảng cơ bản và thiết thực nhất của việc học tiếng Anh chính là phát âm chuẩn. Rồi từ đó các bạn sẽ cải thiện được những kỹ năng khác như là nghe hoặc là nói nha. Ok, và bây giờ thì mình sẽ lấy một ví dụ để các bạn có thể dễ hình dung hơn về sức mạnh to lớn của các quy tắc đánh vần tiếng Anh nhé. Mọi người nhớ giúp mình, học gì thì học nhưng trước hết phải biết đọc chữ đã nha. Và ví dụ minh họa của chúng ta là một từ vô cùng quen thuộc. Trời ơi, bạn nào đang đọc là media thì vui lòng giơ tay và bình luận xuống dưới video giúp mình nhé. Thực ra cách đọc chính xác của từ này phải là Media. Media. Rồi, như mọi người cũng nghe đấy, mình không đọc E này thành E hay E đâu, mà đáp án là cái chữ này này. Mình sẽ gọi là âm Y với dấu 2 chấm, thì mình gọi là âm Y cười. Tại vì mọi người sẽ cười rất là thoải mái ra như khi chụp ảnh ấy, và ngân nga âm ra một chút này. Y. Đó. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người là tại sao cái chữ E này lại biến đổi thành âm Y 2 chấm nhé. Rồi, ở đây E đang được nhấn trọng âm thì mình sẽ có một cái quy tắc nho nhỏ, đó là khi E cộng với một phụ âm khác R cộng với 4 Y thì E sẽ được đọc thành âm Y 2 chấm. Rồi, mọi người nhìn vào từ nhé. E này đang cộng với chữ D. Chữ D là một phụ âm và nó không phải là phụ âm R. Rồi, tiếp theo IA thì nằm trong 4Y. 4Y là cái gì chúng ta sẽ được học cụ thể rất là kỹ nhé. Rồi, vậy nên ở đây thỏa mãn điều kiện, E sẽ được biến đổi thành Y và chúng ta có từ hoàn chỉnh là media. Mọi người nhớ nhấn vào cái âm đầu tiên nhé, trọng âm media. Ok? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ áp dụng tương tự với hai từ khác để cho mọi người xem nha. Hai từ này thì dài hơn đúng không? Thường thì mọi người sẽ đọc là gì nhỉ? Premium hoặc là immediate gì đấy đúng không? Ok, mọi người lại nhìn kỹ vào hai cái chữ E mà mình đang tô vàng nhé. E này cũng đang được nhấn trợ âm và chúng ta áp dụng xem nó có thỏa mãn trường hợp mà mình vừa nói không. E cộng một phụ âm khác R là chữ M.
cộng với 4i là IU mình đang gạch chân đây. Vậy nên ở đây E cũng đọc thành I 2 chấm. Chúng ta đọc được từ này là premium. Premium. Rồi tương tự với từ này thì sao nhỉ? Đúng rồi, từ này mình cũng có E cộng một phụ âm khác R là chữ D. Rồi tiếp tục cộng với 4i ở đây lại là IA. Vậy nên E này cũng được đọc là I. Và chúng ta sẽ có từ là immediately. Đó, mọi người thấy không? Thực ra ở đây có thể mọi người sẽ nghĩ là tại sao IU lại tách thành âm khác, hay là tại sao có âm này âm nọ biến đổi rồi viết cả cái phiên âm như thế nào. Thì mọi người yên tâm nhé. Đến với đánh vần tiếng Anh chúng ta sẽ được học theo 4 câu hỏi kim chỉ nam, và mọi người sẽ được đi từng bước rất rõ ràng để có thể viết được phiên âm hoàn chỉnh cả từ như thế này. Và từ đó thì sẽ có thể tự tin đọc được mà không cần tra từ điển nhé. Nếu như các bạn muốn trải nghiệm phương pháp đánh vần tiếng Anh hoàn toàn miễn phí thì hãy bình luận xuống dưới video này để được hỗ trợ nhé. Chúc các bạn học tốt và thành công trên con đường chinh phục tiếng Anh nha. Bật mí luôn là ngoài ra thì mình cũng xin gửi tặng voucher 200.000 học phí cho 5 bạn đầu tiên bình luận xuống dưới video này. Vậy nên nhanh tay nha các bác ơi! Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghe một vài chia sẻ từ chị Hoàng Nguyệt, trưởng phòng đào tạo về hoàn cảnh ra đời cũng như là thành tựu mà Enpro đã đạt được nhé. Rồi, xin chào các bạn, mình là Hoàng Nguyệt. Hiện tại thì mình đang công tác tại Enpro với vị trí là quản lý đào tạo. Và về hoàn cảnh ra đời thì thực sự là mình đã gắn bó với đánh vần tiếng Anh Enpro khoảng 10 năm nay. Và đánh vần tiếng Anh đã ra đời 12 năm. Thực sự là mình rất là khâm phục cái sự nghị lực cũng như là những cái tâm huyết của thầy Nam. Thầy Nam chính là người sáng tạo và nghiên cứu ra những cái quy tắc đánh vần tiếng Anh này. Bản thân thầy thì nghiên cứu đầu tiên năm 2009 là để dạy một bạn bé nhà thầy, bạn lớp 3. Bởi vì là thầy thấy là cái cách học hiện tại nó rất là không phù hợp và chưa thực sự hiệu quả với con thầy. Và thầy đã nghiên cứu ra những cái quy tắc này để làm sao đọc giống như tiếng Việt và tự làm sao học sinh cũng như là con thầy có thể tự sửa lỗi được. Và thầy chia sẻ đến tất cả các bạn khác và được đón nhận rất là nhiệt tình. Và đó là lý do mà đánh vần tiếng Anh ra đời và được phổ biến rộng rãi như bây giờ. Hiện tại là qua 12 năm của đánh vần tiếng Anh thì thực sự là đã đạt được những cái thành tựu rất đáng tự hào. Ngày trước thì bên mình làm offline, đến những năm 2019 là dịch Covid bắt đầu xuất hiện thì đã chuyển hướng qua online. Và thật là may mắn vì đã được rất là đông đảo học sinh và các học viên đón nhận về chương trình online này, và thực sự là nó vẫn rất hiệu quả. Cụ thể là với qua từ năm 2019 đến bây giờ, đúng không ạ, 2023, qua mấy năm thì cái số lượng Zoom online, tức là các lớp Zoom mở ra, đó là đến hơn 1.200 Zoom. Đó, với số lượng học viên cả online cả offline đã lên đến 85.000 học viên đón nhận cái chương trình và học thực sự hiệu quả. Và một điều đặc biệt nữa đó là số lượng học viên ở bên mình đến 80% là do các học viên cũ giới thiệu. Tức là học viên học xong thì sẽ giới thiệu về cái chương trình cho các bạn bè hoặc là người thân mình học. Đó là một cái niềm tự hào và biết ơn cũng như trân trọng các học viên của trung tâm. Rồi, và hơn nữa thì với cái chương trình đánh vần tiếng Anh này, ngoài cái việc giúp các học viên ra thì còn giúp nhiều giáo viên hơn nữa. Bên mình cũng đã đào tạo được rất nhiều giáo viên. Hiện tại là trung tâm có tới gần 100 giáo viên để dạy cái chương trình đánh vần tiếng Anh. Và đặc biệt là cái kỹ năng giảng dạy về Zoom online cũng như là tương tác như thế nào để thực sự hiệu quả thì bên mình rất là chú trọng. Đó là toàn bộ cái thành tựu mà bên mình đã đạt được trong cái năm vừa qua dạy online trên chương trình đánh vần tiếng Anh. Rồi, cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã chia sẻ với mình ạ. Còn các học viên thì cảm nhận như thế nào về đánh vần tiếng Anh nhỉ? Tôi là một người luôn mong muốn là mình có thể giao tiếp được bằng tiếng Anh một cách chủ động. Tuy nhiên là điều khó khăn nhất của tôi là khi mà tôi nhìn vào một cái từ ở tiếng Anh, một dòng chữ tiếng Anh, thì tôi luôn băn khoăn là làm thế nào để mình phát âm cho nó đúng, làm thế nào để khi mình nói mà người ta hiểu được mình nói gì. Đó là một điều không đơn giản. Tôi đã cố gắng là học hỏi, tra từ điển, nghiên cứu qua nhiều cái phương thức khác nhau, nhưng mà tôi vẫn chưa thực sự tìm ra một cái cách thức nào đó cho phù hợp với mình. Và tôi thấy rằng là phải chăng cái loại hình ngôn ngữ này nó không phù hợp với cái khả năng của tôi ở một cái độ tuổi như thế này, khi mà cái cách phát âm nó cũng sẽ hạn chế hơn rất nhiều đối với so với các bạn còn trẻ.
Thế thì tôi thực sự là bất ngờ khi mà được tiếp xúc với cái chương trình đào tạo đánh vần tiếng Anh. Và khi đánh vần tiếng Anh học chỉ có vài buổi đầu thôi, tôi đã bắt đầu biết được là cách phát âm như thế nào cho nó chuẩn. Và tôi cảm thấy hạnh phúc vì điều đó, bởi vì là mình có thể nhìn một từ và mình hình dung trong đầu là viết như thế nào, viết phim như thế nào, và tôi đọc được. Conversation. Thậm chí là không cần viết ra, tôi cũng đã đọc được, nói được, phát âm được một cách chuẩn nhất. Mastery. Dentistry. Tôi thực sự là muốn cảm ơn cái chương trình đánh vần tiếng Anh này, và đặc biệt là cảm ơn thầy giáo mà đã nghĩ ra các cái quy luật để mà phát âm tiếng Anh một cách chuẩn nhất. Và tôi cũng cảm ơn các giáo viên giảng dạy cái chương trình này đã đem đến cho tôi một cơ hội, một sự hy vọng, và tôi ngày càng tự tin hơn là cái khả năng làm chủ cái loại ngôn ngữ này của mình. Đến một lúc tôi nghĩ rằng tôi cũng sẽ được như những người khác, nói chuyện thoải mái với người bản xứ, nói mà người ta hiểu được. Đó là cái điều mà lớn nhất tôi nhận được từ chương trình này. Và tôi thực sự cảm thấy hạnh phúc, rất hạnh phúc vì điều đó. Tôi rất cảm ơn. Đó, đâu chỉ riêng học sinh đâu, mà sinh viên, người đi làm hay là các cô chú đã nghỉ hưu, dù bạn là người mới bắt đầu hay đã từng học và làm chuyên về tiếng Anh, thì mình tin là đánh vần tiếng Anh vẫn mang lại những giá trị tích cực và thực sự độc đáo đấy. Pro giáo dục có trách nhiệm. Yeah! Hy vọng video này đã truyền năng lượng tích cực đến mọi người. Thank you and see you!